Ngay sau khi Phúc Kiến chính thức gia nhập Hải quân Trung Quốc, hàng loạt trung tâm chỉ huy của Mỹ tại Thái Bình Dương đã lập tức nâng cấp độ giám sát lên mức cảnh báo tăng cường. Không còn là tàu đang thử nghiệm, đây là một chiến hạm đã sẵn sàng hoạt động, mang theo hệ thống phóng điện từ mà phương Tây từng lo ngại suốt nhiều năm. Những tín hiệu đầu tiên từ hành trình của Phúc Kiến đã kích hoạt quy trình phân tích khẩn cấp bên phía Mỹ, mức phản ứng chỉ dành cho các mục tiêu chiến lược hàng đầu. Điều gì khiến một con tàu vừa vào biên chế lại lập tức được đặt cạnh USS Gerald R. Ford, siêu mẫu hạm mạnh nhất thế giới? Và nếu hai con tàu này chạm mặt giữa vùng biển nóng, ai mới là kẻ thật sự nắm quyền chủ động? Nếu bạn muốn hiểu toàn bộ câu chuyện, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Trong suốt hơn nửa thế kỷ, Hải quân Hoa Kỳ vẫn duy trì vị thế vượt trội tuyệt đối trên đại dương nhờ sở hữu hệ thống tàu sân bay hạt nhân lớn nhất và mạnh nhất thế giới. Họ là quốc gia duy nhất có đủ kinh nghiệm, đủ ngân sách, đủ năng lực vận hành liên tục các nhóm tàu sân bay trên mọi đại dương. Mỗi con tàu không chỉ là biểu tượng sức mạnh mà còn là một hệ thống chiến tranh di động, có khả năng triển khai sức mạnh quân sự đến bất cứ nơi nào trên thế giới chỉ trong vài ngày. Trong bối cảnh đó, việc Trung Quốc công bố tàu sân bay Phúc Kiến và đưa nó vào biên chế đã khiến thế giới chú ý không phải vì một chiếc tàu mới xuất hiện, mà vì lần đầu tiên có một quốc gia khác sở hữu công nghệ khiến Mỹ không thể bỏ qua. Đây là lần đầu tiên Trung Quốc tiến vào một lĩnh vực mà trước đây chỉ Mỹ làm chủ tuyệt đối. USS Gerald R. Ford là con tàu đầu tiên trong lớp tàu sân bay thế hệ mới của Mỹ, được thiết kế để thay thế dần các tàu sân bay lớp Nimitz vốn đã phục vụ gần nửa thế kỷ. Ford mang trong mình toàn bộ công nghệ tối tân nhất mà Hoa Kỳ phát triển, động cơ hạt nhân thế hệ mới với công suất lớn hơn, khả năng hoạt động liên tục suốt hơn 20 năm không cần tiếp nhiên liệu, hệ thống radar tích hợp, hệ thống chiến tranh điện tử nâng cấp và đặc biệt là hệ thống phóng điện từ MALS. Những nâng cấp này không chỉ giúp nó vận hành hiệu quả hơn mà còn tăng đáng kể số lần xuất kích của không đoàn trong cùng một khoảng thời gian. Ford không chỉ là một tàu sân bay, nó là biểu tượng của nửa thế kỷ kinh nghiệm, của ngân sách khổng lồ và của lợi thế công nghệ đã được xây dựng từ thời chiến tranh lạnh. Trong khi đó, Phúc Kiến ra đời trong một bối cảnh hoàn toàn khác. Trung Quốc bước vào thế kỷ 21 với mong muốn vươn ra biển lớn nhưng không có nền tảng tàu sân bay như Mỹ. Họ bắt đầu với Liêu Ninh, một con tàu cũ được mua lại từ Ukraine và cải tạo. Sau đó là Sơn Đông, tàu sân bay nội địa đầu tiên nhưng vẫn sử dụng hệ thống cất cánh kiểu nhảy cầu STOBAR, hạn chế khả năng mang theo máy bay nặng và không thể triển khai máy bay cảnh báo sớm cánh cố định. Hai chiếc tàu này chỉ giúp Trung Quốc làm quen với khái niệm vận hành tàu sân bay, nhưng chưa đủ để cạnh tranh với Mỹ. Sự xuất hiện của Phúc Kiến đánh dấu một bước nhảy vọt hoàn toàn khác. Không phải cải tiến nhỏ, không phải thử nghiệm, mà là một bước chuyển đổi công nghệ mang tính chiến lược, chuyển từ STOBAR sang CATOBAR, từ nhảy cầu sang hệ thống phóng điện tử. Điều này đồng nghĩa với một sự thật quan trọng. Từ thời điểm Phúc Kiến xuất hiện, Trung Quốc chính thức trở thành quốc gia thứ hai trên thế giới sở hữu công nghệ MALS trên tàu sân bay. Đây là điều ngay cả các đồng minh thân cận của Mỹ như Anh, Pháp hay Nhật cũng chưa đạt được. Việc tự phát triển và triển khai MALS cho thấy Trung Quốc không chỉ sao chép công nghệ mà họ thực sự đã bước vào giai đoạn đổi mới độc lập. Với một quốc gia luôn coi biển là nơi mở rộng ảnh hưởng chiến lược, Phúc Kiến trở thành chiến hạm được tạo ra để phục vụ tham vọng đó. Sự khác biệt về nguồn gốc tạo nên hai con tàu cũng phản ánh hai triết lý đối nghịch. Mỹ phát triển Ford để duy trì khoảng cách vượt trội, còn Trung Quốc tạo ra Phúc Kiến để thu hẹp khoảng cách ấy. Mỹ tập trung vào sự bền vững, khả năng hoạt động viễn dương, tính ổn định và lượng kinh nghiệm tích lũy qua hàng nghìn giờ tác chiến. Trung Quốc tập trung vào việc đạt được bước nhảy nhanh nhất có thể, rút ngắn hàng chục năm khoảng cách bằng một thế hệ công nghệ. Với họ, Phúc Kiến không chỉ là một tàu sân bay, mà là lời tuyên bố rằng họ đã bước vào nhóm những quốc gia có năng lực hải quân hàng đầu. Phúc Kiến có lượng dã nước hơn 80.000 tấn, nhỏ hơn Ford, nhưng được tối ưu hóa cho hệ thống phóng điện tử, đường băng dài và thiết kế sàn bay rộng giúp tối ưu hóa lưu lượng cất cánh và hạ cánh. Trong khi Mỹ dựa vào năng lượng hạt nhân để vận hành liên tục và có thể hiện diện ở bất cứ nơi nào trên thế giới, Trung Quốc tập trung vào các chiến dịch gần bờ và bán viễn dương, trong phạm vi mà họ có mạng lưới hậu cần mạnh. Hai mục tiêu khác nhau tạo ra hai cách thiết kế khác nhau. Tuy nhiên, có một điểm quan trọng khiến cuộc so sánh này trở nên đặc biệt. Dù là người mới trong cuộc chơi, Phúc Kiến lại sở hữu nhiều công nghệ hiện đại không thua kém Ford ở một số khía cạnh nhất định. Sự kết hợp giữa máy phóng điện tử, đường băng phẳng và khả năng triển khai máy bay cảnh báo sớm cánh cố định đã giúp Trung Quốc lần đầu tiên sở hữu năng lực mà trước đây chỉ Mỹ có. Đây là lý do giải thích vì sao ngay khi Phúc Kiến vào biên chế, giới quân sự quốc tế lập tức đặt nó cạnh Ford để so sánh. Không phải vì hai con tàu hoàn toàn ngang tài ngang sức, mà vì đây là thời điểm lịch sử mà Mỹ lần đầu tiên nhìn thấy một đối thủ tiệm cận mình trong lĩnh vực tàu sân bay. Khi đặt hai tàu sân bay USS Gerald R. Ford và Phúc Kiến lên bàn so sánh, điều đầu tiên cần nhắc đến không phải là kích thước hay hình dáng, mà là triết lý vận hành và hệ thống công nghệ quyết định cách chúng hoạt động ngoài biển. Gerald R. Ford được Hoa Kỳ tạo ra để trở thành trung tâm sức mạnh của nhóm tàu tác chiến, với khả năng hoạt động liên tục hàng chục năm và triển khai không đoàn với mật độ cao. Phúc Kiến thì được xây dựng với mục tiêu đạt được bước tiến nhanh nhất, đưa Trung Quốc từ thế bị động sang chủ động trong cạnh tranh hải quân. Đây là lý do khiến cả thế giới chú ý đến hai con tàu này,
bởi mỗi con đại diện cho một cách tiếp cận khác nhau trong cuộc đua thống trị đại dương. Hệ thống động lực chính là điểm tạo ra khoảng cách rõ rệt nhất. Zero R. Ford sử dụng 2 lò phản ứng hạt nhân thế hệ mới có công suất lớn hơn 30% so với lớp Nimitz, cho phép cung cấp đủ năng lượng cho tất cả hệ thống trên tàu, bao gồm cả radar, cảm biến và đặc biệt là hệ thống phóng điện tử. Nhờ năng lượng gần như vô hạn và không cần tiếp nhiên liệu trong hơn 2 thập kỷ, Ford duy trì khả năng hoạt động ở bất kỳ đại dương nào. Trong khi đó, Phúc Kiến sử dụng hệ thống động cơ thông thường dựa trên tua bin khí và nồi hơi. Điều này giúp quá trình thiết kế và triển khai nhanh hơn, nhưng lại hạn chế tầm hoạt động so với đối thủ. Phúc Kiến sẽ cần tiếp nhiên liệu thường xuyên hơn và phụ thuộc nhiều hơn vào mạng lưới hậu cần gần bờ của Trung Quốc. Điều đó không có nghĩa Phúc Kiến yếu hơn, nhưng cho thấy nó được tạo ra để phục vụ môi trường chiến lược khác. Tuy nhiên, khoảng cách ở hệ thống động lực lại được thu hẹp bằng yếu tố mà ít ai nghĩ Trung Quốc có thể làm được, hệ thống phóng điện tử. Cả hai con tàu đều sử dụng công nghệ MALS để phóng máy bay, một bước tiến vượt xa hệ thống phóng thủy lực cũ. MALS giúp máy bay cất cánh mượt mà hơn, giảm áp lực lên khung máy bay, đồng thời cho phép phóng những loại máy bay nặng hơn, bao gồm cả máy bay cảnh báo sớm cánh cố định. Zero R. Ford là tàu sân bay đầu tiên trên thế giới được trang bị MALS, còn Phúc Kiến là quốc gia thứ 2 triển khai được công nghệ này. Dù Hoa Kỳ có nhiều năm kinh nghiệm hơn trong phát triển MALS, việc Trung Quốc đạt được thành tựu tương tự trong thời gian ngắn là điều khiến phương Tây rất cảnh giác. Nhờ MALS, Phúc Kiến có thể triển khai không đoàn với cấu hình mà trước đây Trung Quốc chưa bao giờ có, đặc biệt là máy bay cảnh báo sớm kiểu KJ-600. Khi so sánh radar và cảm biến, Zero R, Ford vẫn giữ vị trí dẫn đầu nhờ hệ thống radar đa chức năng tích hợp có khả năng giám sát diện rộng và đồng thời theo dõi nhiều mục tiêu trên không lẫn trên biển. Công nghệ chiến tranh điện tử của Mỹ, vốn được phát triển liên tục qua nhiều cuộc xung đột thực tế, cũng tạo ra lợi thế rất lớn cho Ford. Khả năng gây nhiễu, chống nhiễu và phát hiện mục tiêu của hệ thống điện tử Mỹ vẫn được xem là tốt nhất thế giới. Trong khi đó, Phúc Kiến được trang bị radar Type 346B cùng các hệ thống điện tử mới được nâng cấp, giúp tàu có khả năng theo dõi mục tiêu tầm xa và điều phối hoạt động của không đoàn trong môi trường phức tạp. Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn thiếu kinh nghiệm thực chiến để chứng minh hiệu quả của hệ thống này trong các tình huống cường độ cao. Không đoàn tàu sân bay là yếu tố quyết định sức mạnh thực tế của cả hai. Zero R. Ford có thể triển khai một không đoàn kết hợp gồm các chiến đấu cơ F-35C tàng hình, FA-18EF Super Hornet, máy bay cảnh báo sớm E-2D, máy bay chiến tranh điện tử EA-18G và nhiều trực thăng đa nhiệm khác. Mỗi loại đóng một vai trò riêng, tạo thành mạng lưới tác chiến linh hoạt và mạnh mẽ. Không đoàn của Mỹ không chỉ mạnh vì máy bay hiện đại, mà còn vì kinh nghiệm vận hành đã được tích lũy suốt nhiều thập kỷ, qua hàng trăm nhiệm vụ thực tế. Phúc Kiến dự kiến sẽ mang theo J-35, chiến đấu cơ tàng hình hạm thế hệ mới, cùng phiên bản cải tiến J-15T tương thích với hệ thống phóng điện tử. Quan trọng hơn, lần đầu tiên Trung Quốc có thể triển khai máy bay cảnh báo sớm cánh cố định KJ-600, thứ mà trước đây họ không thể vận hành do hạn chế của hệ thống nhảy cầu. Đây là một thay đổi cực lớn vì máy bay cảnh báo sớm là trung tâm thần kinh của cả không đoàn, quyết định khả năng phát hiện và chỉ huy chiến đấu tầm xa. Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn còn thiếu một chiến đấu cơ tàng hình hạm đã được kiểm chứng trong điều kiện thực chiến như F-35C của Mỹ, và không đoàn của họ cũng chưa trải qua nhiều chiến dịch viễn dương dài ngày. Hệ thống phòng thủ của hai tàu cũng phản ánh triết lý đối nghịch. Ford được bảo vệ bởi hệ thống phòng không tầm gần, tên lửa phòng thủ và lớp giáp cùng khả năng vận hành chiến tranh điện tử rất mạnh. Trung Quốc cũng trang bị hệ thống HQ-10, pháo phòng thủ tầm gần và hệ thống tác chiến điện tử tích hợp. Tuy nhiên, lợi thế của Mỹ nằm ở việc mọi hệ thống đều đã được thử nghiệm nhiều năm. Còn lợi thế của Trung Quốc lại nằm ở việc họ áp dụng công nghệ mới với tốc độ nhanh hơn, sẵn sàng thay đổi thiết kế dựa trên dữ liệu thu được trong quá trình vận hành ban đầu. Sự khác biệt trong kinh nghiệm tác chiến là yếu tố không thể bỏ qua. Mỹ đã vận hành tàu sân bay trong nhiều cuộc xung đột lớn, từ Trung Đông đến Thái Bình Dương. Họ có khả năng phối hợp không đoàn, nhóm tàu hộ tống, tàu ngầm, vệ tinh và máy bay ném bom chiến lược. Trung Quốc, dù có tiến bộ cực nhanh, vẫn đang trong quá trình tích lũy kinh nghiệm. Đây là lý do khiến Ford vẫn được đánh giá cao hơn trong môi trường tác chiến phức tạp và kéo dài. Tuy nhiên, Phúc Kiến không phải là đối thủ dễ bị xem nhẹ. Việc Trung Quốc đạt được công nghệ phóng điện tử, triển khai được máy bay cảnh báo sớm, mở rộng khả năng cất cánh hạ cánh và xây dựng đội tàu hộ tống mạnh cho thấy họ đang thu hẹp khoảng cách một cách đáng kể. Khi đặt hai con tàu cạnh nhau, không ai dám khẳng định rằng cán cân sẽ nghiêng tuyệt đối về phía Mỹ trong mọi tình huống. Phúc Kiến có thể chưa đạt đến tầm của Ford, nhưng nó đã đưa Trung Quốc ra khỏi nhóm tàu sân bay mang tính biểu tượng để bước vào nhóm tàu sân bay có năng lực thực chiến. Trong bất kỳ cuộc so sánh sức mạnh quân sự nào, lý thuyết và thực tế luôn có sự khác biệt rõ rệt. Khi nói đến tàu sân bay, điều này càng đúng hơn, bởi vì một tàu sân bay không bao giờ hoạt động một mình. Sức mạnh thật sự của nó phụ thuộc vào không đoàn đi kèm, khả năng điều phối với tàu hộ tống, hạm đội bảo vệ, hệ thống vệ tinh và đặc biệt là kinh nghiệm chỉ huy tác chiến ngoài biển. Chính vì vậy, việc đặt USS Zero R, Ford và Phúc Kiến vào một kịch bản đối đầu giả lập không chỉ là so sánh hai con tàu, mà là xem xét toàn bộ nền tảng hậu thuẫn phía sau.
Nếu cuộc đối đầu xảy ra ở xa bờ, tại một vùng biển không nằm trong phạm vi ảnh hưởng của Trung Quốc, cán cân nhiều khả năng sẽ nghiêng về phía Hoa Kỳ. Lý do không chỉ nằm ở việc Ford là tàu sân bay hạt nhân với khả năng hoạt động liên tục suốt nhiều tháng, mà còn vì toàn bộ lực lượng hỗ trợ xung quanh nó đều được tối ưu cho tác chiến viễn dương. Mỗi nhóm tàu sân bay của Mỹ thường có nhiều tàu hộ tống, bao gồm tàu khu trục Arleigh Burke với hệ thống tác chiến Aegis, tàu tuần dương lớp Ticonderoga và tàu ngầm tấn công hạt nhân luôn đi theo bảo vệ. Tất cả được kết nối bằng mạng lưới liên lạc và radar đã được thử nghiệm trong hàng trăm cuộc tập trận và chiến dịch thực tế. Điều này giúp Ford có khả năng phát hiện mục tiêu từ rất xa, triển khai máy bay tấn công trước khi đối phương kịp phản ứng. Ngược lại, Trung Quốc dù có lực lượng hùng hậu nhưng vẫn chủ yếu tập trung vào vùng biển gần bờ, nơi họ có lợi thế về radar mặt đất, tên lửa tầm xa và các hệ thống chống tiếp cận. Trong môi trường không có sự hỗ trợ đó, Phúc Kiến sẽ phải dựa hoàn toàn vào các tàu hộ tống của mình. Tuy nhiên, các tàu khu trục lớp Type 052D và Type 055 dù hiện đại nhưng vẫn chưa có nhiều kinh nghiệm hoạt động dài ngày trên đại dương như các tàu chiến Mỹ. Hơn nữa, việc phối hợp giữa tàu sân bay, tàu hộ tống và không đoàn trong các chiến dịch dài hơi là thách thức mà Trung Quốc đang trong quá trình học hỏi và hoàn thiện. Vì vậy, ở xa bờ, Ford có lợi thế rất lớn nhờ hệ thống chiến tranh điện tử và kinh nghiệm phối hợp liên quân. Tuy nhiên, nếu đối đầu xảy ra gần bờ biển Trung Quốc, mọi thứ sẽ đảo chiều. Đây là khu vực mà Trung Quốc có ưu thế áp đảo nhờ chiến lược chống tiếp cận và phong tỏa khu vực. Các hệ thống tên lửa đạn đạo chống hạm như DF-21D và DF-26 đã khiến các chiến lược gia Mỹ phải điều chỉnh cách tiếp cận. Trong một tình huống giả lập, nếu Ford tiến vào phạm vi tấn công của những hệ thống này, Trung Quốc có thể dùng toàn bộ mạng lưới radar, vệ tinh, máy bay không người lái và lực lượng tên lửa mặt đất để truy sát vị trí của Ford. Điều này khiến Ford buộc phải hoạt động rất thận trọng và trong nhiều trường hợp có thể phải đứng ngoài tầm ảnh hưởng của Trung Quốc, từ đó hạn chế khả năng tấn công. Trong môi trường gần bờ Trung Quốc, Phúc Kiến sẽ có lợi thế rõ rệt nhờ được hỗ trợ bởi toàn bộ hệ thống giám sát, phòng thủ và hậu cần đất liền. Mỗi khi không đoàn của nó cất cánh, dữ liệu radar từ các trạm mặt đất, từ các máy bay cảnh báo sớm trên không và từ hệ thống trinh sát sẽ được cung cấp liên tục cho nó. Điều này tạo ra một ưu thế chiến thuật mà Mỹ rất khó vượt qua, đặc biệt là khi đối đầu trong phạm vi gần các đảo nhân tạo mà Trung Quốc đã xây dựng và quân sự hóa ở Biển Đông. Một điểm đáng chú ý khác là yếu tố con người. Mỹ có phi công hải quân với hàng nghìn giờ bay trên biển, thường xuyên tham gia tập trận đa quốc gia và có kinh nghiệm chiến đấu thực tế. Không quân trên tàu sân bay của Mỹ có thể hoạt động trong điều kiện khắc nghiệt, thích nghi nhanh với sự thay đổi tình huống và có khả năng chiến đấu độc lập lẫn phối hợp rất bài bản. Trung Quốc dù đầu tư mạnh vào huấn luyện nhưng phi công tàu sân bay của họ vẫn chưa có nhiều kinh nghiệm thực chiến, đặc biệt là trong môi trường viễn dương kéo dài nhiều tháng. Đây là một yếu tố mà công nghệ không thể thay thế trong thời gian ngắn. Tuy nhiên, điều khiến cuộc đối đầu trở nên khó dự đoán là tốc độ hiện đại hóa nhanh của Trung Quốc. Trong thời gian ngắn, họ đã từ một lực lượng hải quân phòng thủ trở thành lực lượng có khả năng hoạt động xa bờ, với việc sở hữu nhiều tàu khu trục lớn và tàu ngầm hiện đại. Sự xuất hiện của Phúc Kiến cho thấy họ đang muốn mở rộng phạm vi hành động và sẵn sàng đưa tàu sân bay ra khỏi vùng biển truyền thống. Điều này tạo ra thách thức cho Mỹ, vì họ không chỉ đối mặt với một con tàu mà với một hệ thống chiến lược đang dần hoàn thiện. Khi hai con tàu được đặt vào một tình huống chiến thuật giả lập, sự khác biệt về mục tiêu chiến lược trở nên rõ ràng. Ford được tạo ra để duy trì quyền kiểm soát biển toàn cầu, trong khi Phúc Kiến được tạo ra để thách thức quyền kiểm soát đó trong phạm vi khu vực. Trong một kịch bản xung đột ở Thái Bình Dương, Ford có thể triển khai sức mạnh từ khoảng cách xa, sử dụng máy bay tàng hình để tấn công từ ngoài tầm với của tên lửa đối phương. Phúc Kiến thì sẽ dựa vào mạng lưới hỗ trợ khổng lồ của Trung Quốc để tạo ra vùng nguy hiểm mà tàu sân bay Mỹ khó xâm nhập. Tuy cả hai tàu đều đại diện cho sức mạnh hải quân hàng đầu, nhưng môi trường tác chiến quyết định ai chiếm ưu thế. Trong vùng biển xa, Ford là kẻ thống trị. Trong vùng biển gần Trung Quốc, Phúc Kiến lại có ưu thế đáng kể. Điều này cho thấy cuộc đối đầu giả lập giữa hai con tàu không thể đơn giản đưa ra kết luận tuyệt đối. Những gì nó thể hiện là sự cạnh tranh chiến lược giữa hai siêu cường, một bên bảo vệ vị thế toàn cầu, một bên đang từng bước thu hẹp khoảng cách và mở rộng ảnh hưởng. Sự hiện diện của Phúc Kiến đánh dấu thời điểm mà thế giới không còn chỉ nhìn Mỹ như bá chủ duy nhất trên đại dương. Khi đặt tàu sân bay USS Gerald R. Ford và Phúc Kiến cạnh nhau, điều dễ nhận thấy nhất không phải là sự tương đồng hay khác biệt về thông số kỹ thuật, mà là toàn bộ câu chuyện chiến lược đứng sau mỗi con tàu. Gerald R. Ford là kết quả của nhiều thập kỷ phát triển liên tục, là bước kế thừa của một truyền thống hải quân đã vươn ra đại dương suốt hơn nửa thế kỷ. Phúc Kiến thì đại diện cho tốc độ hiện đại hóa vượt bậc của Trung Quốc trong thời gian ngắn, mang theo tham vọng phá vỡ lợi thế mà Mỹ giữ vững từ thời chiến tranh lạnh. Cuộc đối đầu giả lập giữa hai con tàu không nhằm xác định ai mạnh hơn một cách tuyệt đối, mà là để hiểu rõ cách mỗi quốc gia chuẩn bị cho những thách thức chiến lược trong tương lai. Gerald R. Ford vẫn giữ ưu thế trong môi trường xa Trung Quốc nhờ kinh nghiệm thực chiến, khả năng vận hành viễn dương và sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa các đơn vị trong nhóm tàu sân bay. Không đoàn của Ford đã được rèn luyện qua hàng trăm nhiệm vụ thật, giúp Hoa Kỳ duy trì khả năng phản ứng nhanh trong mọi tình huống. Hệ thống chiến tranh điện tử, radar và năng lực phóng máy bay liên tục của Ford thể hiện sự vượt trội đã được thời gian kiểm chứng. Với Ford, Mỹ có thể triển khai sức mạnh quân sự đến gần như mọi khu vực chiến lược trên thế giới,
và đây là điều Trung Quốc chưa thể làm ngay lập tức. Phúc Kiến tuy là tân binh trong lĩnh vực tàu sân bay hiện đại, nhưng sự xuất hiện của nó đánh dấu bước thay đổi lớn trong cán cân quyền lực tại Thái Bình Dương. Việc Trung Quốc tự phát triển được hệ thống phóng điện tử, có khả năng triển khai máy bay cảnh báo sớm cánh cố định và xây dựng không đoàn mới cho thấy họ đang thu hẹp khoảng cách rất nhanh. Trong phạm vi gần lãnh thổ và vùng biển trọng yếu, Phúc Kiến có lợi thế lớn nhờ sự hỗ trợ của mạng lưới chống tiếp cận mạnh mẽ và hệ thống hậu cần đất liền. Điều này khiến bất kỳ tàu sân bay nào tiến vào khu vực cũng phải cân nhắc kỹ lưỡng. Sự kết hợp giữa chiến lược phòng thủ chủ động và khả năng tấn công từ tàu sân bay khiến Phúc Kiến trở thành đối thủ đáng chú ý đối với Mỹ. Kết thúc lại, không thể nói Ford hay Phúc Kiến mạnh hơn một cách tuyệt đối, bởi ưu thế của mỗi con tàu phụ thuộc vào môi trường tác chiến. Tuy nhiên, điều chắc chắn là sự xuất hiện của Phúc Kiến đã chính thức mở ra một chương mới trong cuộc cạnh tranh hải quân giữa hai siêu cường. Từ nay, cán cân sức mạnh trên biển không còn là cuộc chơi một chiều, và chính sự thay đổi đó mới là điều khiến thế giới phải theo dõi từng chuyển động của hai chiến hạm này. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích quân sự sắc bén, những so sánh chiến lược chuyên sâu và những câu chuyện chưa từng được kể về vũ khí hiện đại, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào.